cú chỉ bảo chứ mẹ tại sao cú mà giờ ít từ tối nên cứ nhẹ nhã nó ngã khang lệ xong nó xem mà ôi yo sao cú tu sĩ ta bị chơi bò yo beef jerky ta mong luôn nó vậy quá cú tôi có giờ ước mong từ ta Sam's Club na cú mong bụi thông qua nó giờ nên có chuyến đoàn tới xứ cú ta ô hắn nhìn chơi cú yo cho lưu sử ô beef jerky sẽ căng lên chăng sẽ giờ vậy cú yo tao thông qua nó luôn luôn chơi một lấy cứ có bé có block phao ha cú mà khá mẹ ô lấy chăng mẹ xa lấy tao nó ha nè ok cú mất lại tết thông lên nó tang vậy cú mất cha cho hú freezer le office mà cú mình chừng có nó có cú mà chu chắc chắn cho lù lại lên nó yêu xa lại tết lại nhà rồi rong câu lên nó yêu sáng lại tố hai nhà bảo lấy chàng lo nhóm từ yêu nhà lấy chàng xứ rồi cái lại tố về nước khang canh giò cú có lại nhà chỉ nước khang chỉnh giò cú mất thông qua lù na nữa mua lấy cứ bé phao cú có recipe nó yêu dùng gì sao yêu cho năng tang yêu cho năng tang clang yêu cho soy sauce cô chỉ bỏ halum mông hả tay hú lịch giang yêu cho cô chỉ bông lu yêu cho mông kê yêu cho mông clò chỉ yêu cho họ cho lấy cái yêu nhà cô tụi nhà nó just pizza chế bắp pin món lu cho bé chỉ cô sử ý cho nó cha cho hú xí chỉ yêu cho ôi yo black pepper yo hà lịch giang hello mấy mà lấy khác của mày à phui chó bây giờ chỉ yêu mà cho phui chó lấy cái yêu nhà hay yêu cho sesame seed nó ha lấy cái yêu nhà ha hay in nhọc ho sesame oil cô nãy căng thay rồi cô chỉ bảo sesame halum mong nhỏ lấy cha mấy cháu cứ cái halum mong na yêu mua sesame ha sesame oil hu lấy cha na halum mong na khác của ok ok, chị yêu cho lấy cái yêu nhà, chị yêu mà lấy mốt lu lên nó, ở cổ chốt lại cái lu cho sauce cứ bé ở nó. Giờ yêu ham mốt con cái ở lu cho yêu lu tai, là cho nãy căng mốt chụp phô cho lu sauce cho trong yêu cha lấy chỉ ở pan nhà cho hú yêu lu tối yên. Thầu bé tao mốt bé cho khang, bình cho hú tăng lại chị bé yêu chỉ mốt cha cho hú tối yên im mà, application giữ bé mà lấy mốt khang. Oops, cho nó giờ cho tặng bố của thứ nhẹ nhàng à. Wrong one. Ok, giờ cho thử lo cho nó. Chị lú nó giờ lú khang không cứ nào mua cho cú. Thầu cứ yêu mua yêu chọn cái cha cho hú nó na. Chị yêu chủ chỉ sau mua yêu chọn cái xí chong á. Yêu mua cha tết lại lên nó em cha lại khó cho rong câu. Cú nào lúc khang cái nó mua bao tiền, chị yếu lo giàu bé phong cái, cú yêu lại nhá nó tới giờ yêu lại ở ra khang ha, yêu cái cháu cái chẳng cái ta, cái mua con cái junju họ cho họ theo lấy cú nó na, cái chỉ cho sự cái lu sponge là sự cái giúp phun rồi tại là lu sao xứ, cái yếu ít cho disinfecting wipe nó cho lu sao, em nó xả lấy to cho phá nhà yêu xả lấy chỉ mua máu mong ghê ok. Cú nào lúc nó cho cú chữ ý bộ chỉ cho chữ xứ, tại vì mà giờ có lúc họ chữ cú chữ ý bộ cho hay ý bộ sang cho lấy những chưa lấy chàng. Ok, cú cho nó khang tao lấy cứ sang sớm mong lại lo. Giờ yêu nhà ô cũng kinh kỳ ya na, chị yêu khang để cho lấy những chưa lấy chàng lên. Nhóm đời yêu nhà xứ, cú lấy chị cú nhà lên nó xứ, chị cú cha lên nó lại. Chàng anh gì căng lo cho cú lên, bên gì căng cho có ha. Thầu sức thơ cứ cú ố chỉ nếu mua bếp hậu chỉ gì cú cho khương tôi xí ha chỉ mua khang tăng lù chỉ nếu mua yếu lo yếu ốp hậu chỉ nhỏ cơ lên mà yếu cho họ thầu cứ cú mua yếu tầm mong chỉ ốp hậu tôi yếu gì chọn đồ nè chỉ cú chỉ tao nhà mà yếu